Ôi, cơm trưa thôi bà con ơi. Ủa hả? Cơm chưa? Dạ chưa. Đông quá không có chỗ ăn hả? Ồ, nay có cơm căng tin hả? Rồi mời bà con đi tham quan căng tin. Mời bà con đi tham quan căng tin của công ty nhà mình. Về cái tòa nhà mới này được cái là vui, cái là làm được cái căng tin. Ủa, món này ở đâu ra vậy? Đâu phải căng tin hả? Trời ơi, tưởng căng tin mà có luôn cả cái gì đậu hũ cái gì đó, đậu hũ mắm tôm hả? Chị, cơm cho chị. Ăn rồi hả? Rồi tính mời chị ăn cơm. Trời ơi, cái bàn cao quá là sao mà. Sướng. Trời. Thế trả hết đồ ăn rồi hả? Dạ. Còn gì? Bao nhiêu đây à sếp? Thôi nhiêu đây ăn, có nhiêu ăn nhiêu đi. Tận đồ không ạ? Hả? Mà sao nó cao quá vậy trời, đừng. Dạ. Cơm cái này cá gì? Cái này cá gì vậy? Dạ cá ngừ. Cá ngừ hả? Dạ. Cá ngừ thịt kho củ cải với lại chả cá. Hồi nãy có gà chiên nước mắm mà hết rồi sếp. Vậy hả? Dạ. Cái gà chiên nước mắm mà hết rồi. Dạ. Để thôi cho mấy thầy trò ăn chung đi nè. Ăn với lại hai. Chắc cái đầu này ăn chung được rồi. Dạ. Giờ lấy mấy phần đầu ạ? Thôi một Một Thôi đầu. mấy đứa ăn ăn chung luôn hả hay sao? Hả? Ăn chung được không? Ăn chung khán giả cũng nhiều bạn chửi lắm á. Nó tiết kiệm. Keo quá, ông này ông keo quá. Nhân viên không dám cho ăn. Rồi thôi vậy đi, cho ăn cái đầu. Dạ. Rồi Thịt kho củ cải với lại chả cá. thôi anh ăn chả cá. 2 phần chả cá nè sếp. Rồi 2 chả cá, 1 củ cải đi. Một cái củ cải. Củ với cải một không cái nè. đầu. Rồi ok. Dạ rồi. Để em lấy. Rồi. Khổ qua còn có đúng tô luôn hả? Dạ không còn. Rồi. Để em trưng ở đó để cho khách. À, trưng cho khách hả? Khách gì rằng công ty mình không chứ khách gì? Thôi con nhỏ đứng thu tiền không à? Đó. Thu rồi. Khổ qua mấy phần ạ? Ngồi ở đâu ta? Kìa tim kìa. Thôi ngồi đây đi. Ngồi đây đủ sáng nữa không? Ngồi đây là sáng nhất. Ok. Nào qua đây ngồi đi. Cho Hoàng Anh rồi đó đi, Hàng ở đây nè. Khổ qua của chú gì? Một khổ qua. Chắc 2 tô khổ hoa luôn đi. Khổ hoa luôn đi. Hiếu cho anh một khổ qua luôn Hiếu. Ok. Xuân cũng là hết cá còn đủ. Ừ thôi cái đầu cá này ăn đủ rồi. Rồi. Rồi nước tương nước mắm. Rồi để cái dĩa này cho. Để đó cho lát sang ăn sau này. Tội nghiệp sang quá. Ôi ôi hơi hoành tráng luôn. Phương ơi lấy đũa Phương ơi. 5. Rồi rồi. Cái này là cái này tính sao đây? Giá sao đây? Dạ 25.000 một phần. 25.000 phần. Dạ còn Tính đồ theo ăn- đầu người hả? Dạ đúng rồi. Đầu người ăn thoải mái hả? Dạ không, đồ ăn thêm thì là 15.000. Cơm thêm thì sao? Cơm thêm là thoải mái, canh thoải mái, free. Như vậy là có thể tính thêm không? Dạ có tính thêm cho con ngồi. Có tính thêm mà. Trời 25.000 mà có tính thêm là sao? Rồi đây. Ok. Eco. Trời, ít vậy? Trời. Ồ, nhỏ này giống anh á.
Các anh cũng bớt cơm quá. Ủa sao em Em chuyển qua bên chỗ bếp em sang kìa. Rồi xin mời quý vị và các bạn. Nay review cơm căng tin, hết review ấy review căng tin luôn. Quý vị khán giả mời cơm. Trời tôi sao tôi có 2 muỗng. Là 200.000 một suất chú ạ. Cái gì? Nữa. Chưa ăn mà. Gì 25.000 mà có 3 người mà. đồ ăn thêm là 15.000. Rồi tính đi. Đồ ăn xong thì con tính. Không tính liền để người ta mới dám ăn chứ. Chú là 1 suất, 2 suất, 3 suất là 75.000 và 2 tô khổ qua. Kéo cái mặt nạ xuống. Thôi chú. 2 tô khổ qua không là 30.000 nữa là 105.000. Tô khổ qua là 30.000. 15.000 một tô ạ. Ồ rẻ vậy. Một tô cho 15.000 đó hả? Phải Đây không? là đồ ăn thêm thôi chú. 15.000 đó quý vị các bạn thấy rẻ không? Ừ. Đây một suất ăn là 25.000. Rồi vậy tổng cộng. Là 105.000. Dạ vâng thì khuyến mại cho chú. Tổng cộng nhiêu? 105.000 ạ. 105.000 hả? Cũng được quá ha. Rồi đưa 5.000 là thiếu 100 đi. Trời ơi. Và tô 4 thì 100. Khổ không bà con? 100.000. Rồi còn dư. À thôi để này ăn trái cây. Tại lát tôi còn đã ăn cốc nữa, 20.000 cốc nữa. Rồi, báo cáo luôn đi. Xin. Ôi trời ơi. Cái này cũng ngon nè. Một buổi trưa mình như vậy á, được không ha? Có các món chả cá, đậu cá ngừ, đúng không? Tất tật chỉ có 105.000. Đây là có cá ngừ nhưng mà cái muỗng hết đuôi rồi, còn đầu. Không, cá ngừ kho đó, đầu cũng ngon nè. Đó, trời ơi. Đã chưa? Trời ơi, wow. Thịt trắng tươi à. Ngon à. Nói tạm ngưng đi ăn cơm đi. Tạm ngưng lát ăn trái cây tiếp. Nói chuyện, trò chuyện với chị trái cây tiếp. Vẫn còn. Ăn cơm xong rồi giờ ăn cái gì? Ăn cốc. Mấy đứa vô nghỉ ngơi đi. Hai đứa vô nghỉ đi. Cho anh ăn cái ghế cho. Đây. Còn cốc chín không vậy? Dạ có. Ồ. Nè có hồng, có này. Con rồi cô hồng với sắn mà. Hồng sẵn luôn kìa. Dạ muốn cốc thì cô gọt cốc. Rồi cho nó đi. Nè. Hồng sẵn mang vô đi nè. Để đi con. Đó, bấm rồi. Thôi vô đi, đã cho, đi vô đi. Dạ, em cảm ơn anh. Có 25.000. Dưa hấu ai vậy? Dưa hấu của siêu đầu bếp. Đây là đầu bếp căng tin. Nói đùa chứ chị này là bếp trưởng của Coleman Kitchen nha bà con. Đó, cả ekip Coleman Kitchen bây giờ chưa khai trương nên là qua đây làm căng tin để phục vụ cho các anh em Điền Quân và Coleman House. Quý bà con nào ở gần đây ra đây ủng hộ cũng được. Ăn xong có đồ tráng miệng luôn. Đây cho em vô đây đi, Không đủ. Không được. Cầm nguyên cái dĩa đó luôn đi. Rồi ok. Rớt ra từ lưa hết rồi. Đủ chưa? Tâm đủ rồi nè. Dạ rồi, đủ rồi. Chén miệng nha bà con. Rồi cho em cốc đi. Thật ra video ngày hôm nay không phải là giới thiệu căng tin, cũng không phải giới thiệu cho, chỉ có chia sẻ với quý vị và các bạn những khoảnh khắc rất là đời thường của Coleman ha. Buổi trưa nhiều khi mình không có đi ăn cơm khách
Hoặc là mình không đi công việc thì mình cũng tranh thủ mình ngồi ăn cơm với anh em. Thật ra là cơm trưa ăn đâu cũng vậy, ăn đâu cũng ngon hết trơn á. Anh em nó ăn gì mình ăn cái đó, với mình là vậy. Nhưng mà hôm nay thì chút xíu nó sẽ hé lộ cho bà con ráng coi hết cái clip này nha, có cái nội dung rất là dễ thương. Lát nữa mình sẽ ngồi mình trò chuyện với lại chị Sáu xem là chị Sáu thì bán trái cây bữa trước giờ rồi chắc bà con cũng biết rồi, nhưng mà mình sẽ hỏi chị Sáu chút xíu về gia đình, sẽ nghe tâm sự của chị về gia đình như thế nào, để mình đang có một cái ý này rất là hay, một ý tưởng mà cuối cái tập này mới tiết lộ được. Rồi 50.000 trái cây lộn xộn luôn. Wow. Chị bán cho nó trước đi, để vô trước đi. Để bán cho chú vừa ăn vừa ngồi đi chơi, nói chuyện chơi. Đúng rồi. Hôm nay là sẽ hỏi chị một cái chuyện không liên quan gì tới cái trái cây hết. Ừ. Thì chuẩn bị phỏng vấn của chị Sáu lúc này lên đài CNN Coleman hoài. Không phải CNN mà CLM là Coleman. Bắt đầu bữa nay thấy bán được rồi phải không? Được. Thấy em mua mấy đứa nhỏ bắt đầu nó quen rồi ha. Ồ, có hồng giòn cũng ngon lắm á. Nói thiệt là không phải làm về cái tòa nhà văn phòng nào cũng có được mấy những cái góc phố mà dịu dàng giống như góc phố ở tại khu vực làm việc của mình đâu nha. Đó, này là dân coi như là dù rồi bà đó cho các anh em ra ngồi đó ăn hết. Rồi trong cái căng tin này bên trong ngồi cũng mát lắm. Đó. Dạ. Ai vậy? À Trung hả? Rồi chào Trung. Cơm chưa? Dạ rồi. $50.000 đủ thứ phải không? Rồi. Vô nhận hàng. Có ăn hồng không ta? Có ăn hồng không? Có ăn hồng không? Có ăn xài nữa phải không? Với ổi lấy thơm với lại dưa hấu. Lấy ổi không? Dạ lấy. Mua cho ai mua nhiều vậy? Dạ cho tim. Cho tim luôn hả? Nguyên cả tim luôn hả? Cứ lâu lâu mình ghé hãy mình thấy bữa nào mà thấy có vẻ hơi đuối đuối là mình vô mình mua mão hết. Nhớ lấy đạp. Hình như ít đứa nó ăn cái cốc chín đúng không? Đúng, ăn nhiều lắm đó. Dạ hả? Em tưởng con mình em ăn cốc chín thôi chứ nhiều đứa. Lấy chuối nó nào cũng hảo. À nó hảo chua hả? Nó ngọt, nó chua chua. Đứa nào cũng có đứa nào cũng ôm bụng bầu hết mà. Đó này bụng cũng đang bụng bầu nè. Lính Điền Quân là rất dễ phân biệt với lại lính của tất cả những nơi khác, là quý vị các bạn cứ nhìn cái bụng thôi. Đó. Từ nhân viên ship làm sao là sếp làm sao là lính về đây. Sếp. Đây. Lính. Đó. Rồi đây, cái bụng y vậy đó, đừng hóp. Thoải mái đi. Cái gì vậy? Hala lên. Anh đi. Rồi. Đây dằn tiền nè, đừng rớt tiền. Ăn cơm chưa chị? Mới ăn với thằng An hả? Rồi. Ăn bao hả? Ăn nó bao á. Trời ơi. Bà ăn cơm đây luôn hả? Hai chị em ăn chung. Bảo vệ bao chị trái cây.
Ủa nhà chị ở đâu chị đó? Ở bên Đức, Lân Đức rồi. Ừ. Nhà trong hẻm hay là nhà? Trong hẻm. Ừ. Trong hẻm 30 đi vô cái hẻm. Hẻm 30 Thích Lân Đức đi vô hả? Đi vô sâu không? Vô sâu. Mấy xuyệt? Nó giờ nó kêu là 56 sạc 36 sạc 21. Ừ. Chị giờ chị ở đó với ai? Ở với mấy đứa con. Ừ. Mấy đứa con chị có mấy cháu? Chị mấy cháu? Đứa thì 2 đứa, đứa thì 3 đứa, đứa Ừ. thì đứa. 2, 3. Còn mấy đứa kia là nó ở riêng. Ừ. Như là đứa thứ 2 á, thì nó có 3 đứa con thì nó ở riêng rồi. Rồi. Còn thằng thứ 5 á cũng ở riêng luôn. Có 2 đứa con. Mà giờ chị đang ở với ai á? Đang ở chung với mấy đứa nhỏ. Không, chị ở với đứa nào á? Chị có 3 đứa đúng ở không? chung hết á. Ở chung hết nhà luôn. Ở nhà sao đông người sao chứa nổi? Cũng phải nhín nhúc nhau mà sống chứ giờ tiền bạc thì tụi nó là có khi có hay không. Ừ. Rồi thất nghiệp thường xuyên mà nhiều giờ đi mướn nhà thì nó còn chịu nổi. Nhà lớn bao nhiêu mét vuông? Có như bề ngang có 3 mét, dài 6 mét. Bề ngang 3 mét, dài 6 mét mà ở mấy gia đình luôn vậy luôn hả? Trời đất. Tự nhiên là nó phải mỗi ngày ngồi với chị Sáu là ra thêm một câu chuyện mà gì bạn thấy không? Rồi ảnh là sao? Anh Chia tay rồi, tại vì không có trách nhiệm thành ra chia tay lâu rồi. Yeah. Ồ. Giờ thì mấy mẹ con sống chung vậy đó, luôn với nhau. Cái đó dễ lắm, chú về thì công an mà bên phường Đông hay công an phường Đông hỏi nhà chị Sứ bán trái cây đâu là người ta. Chị Sứ hay chị Sáu? Sứ. Chị Sứ, chị tên Sứ hả? Tên dân giấy tờ đó, tên Sứ ở ngoài. Sứa hay là Sứ? Sứ, con sứa biển á. Chị Sứa. Ồ, giờ mới biết tên luôn, bữa giờ kêu chị Sáu không mà đâu biết chị Sáu. Tôi ở ngoài này địa tàng là chị Sáu với cô Sáu không à. Với chị Sáu mà. Đó mà vô đâu nghe cái phường đó hỏi nhà chị Sứa ở đâu là, Sứa là biết liền à. Tại vì hồi xưa đó thẳng ra là cũng khó khăn lắm. Sau này rồi cũng ráng làm tiến bộ lên, hồi đó là trong cái diện số đó giống nghèo. Rồi cái sau này là cũng nói thẳng ra tôi luôn phải định chú đỡ cái vụ khó khăn cái nghèo đó. Giờ là cận nghèo nhưng mà cũng còn sống được. Cận nghèo. Đó, người đi buôn bán làm ăn, giờ từ nhỏ nó cũng đứa thì nó cũng làm ăn được thì cũng sống được. Công nhận có những cái từ mà nó rất là mắc cười ha. Cận nghèo tức là hơn nghèo chút xíu. Hơn nghèo chút xíu đó. Là đỡ nghèo một chút xíu. Sao mình không thấy cận giàu ha, để chi cái số người cận giàu nó nhiều chút đỡ. Đó là chú bây giờ chú cận giàu, chú giúp những người nghèo đó. Chú đi thấy chú những cái clip đó là thấy rồi. Dạ. Chú là chú giàu cận giúp đỡ những người nghèo đó. Không, em đang nghĩ nè, bữa nay em nói chuyện với chị là có cái vụ này hay nè. Em đang nghĩ em sẽ làm một cái chương trình này rất là vui nè. Cũng không có gì là ghê gớm hết nha quý khán giả, mình đang có ý tưởng như vậy. Tại mình nhìn hình ảnh của chị mình chắc chắn luôn. Em chắc chắn là giờ em hỏi chị nè, ở nhà là chắc là chị chưa bao giờ tụi lễ Tết rồi cả nhà có đi chụp hình không? Bao nhiêu năm mà lễ Tết không đi chụp hình nữa? Bao nhiêu năm nay luôn hả? Từ hồi đó giờ đó. Hồi đó là lúc mà còn ở chung với ổng luôn hả? Cũng không chụp hình luôn. Bây giờ có mấy mặt con rồi cho cháu chắc là cũng không bao giờ chụp hình luôn. Tại vì nó thẳng ra Tết đó thì đứa thì đi về quê bên gia đình, đứa thì ở đó thì cũng lo chạy bán 3 ngày Tết á, chụp giật 3 ngày Tết á, rồi thành ra đâu ai chụp ai đâu. Yeah. Chị bán nhà Quyên rồi, chị có nghỉ ngày nào không? Có ngày thứ 7 Chủ nhật á. Thứ 7 Chủ nhật. Rồi tạm nghỉ ở nhà. Vậy thôi giờ vậy ha. Em chắc chị đâu biết cái cửa hàng bán thời trang, áo quần rồi thời trang của em đâu biết không? Rồi. Vậy bữa nào em thân mời chị thứ 7 hoặc Chủ nhật. Em mời chị nè. Và nếu mà chị thích thì cả mấy đứa mấy bạn con cái của chị á lên cái cửa hàng thời trang của em chụp và làm một cái tấm, làm một vài tấm chụp gia đình. Nó không dám đi đâu, mắc cỡ đó. Dạ, không đi hả?
Đó, chị nói thôi, làm tấm lưu niệm gia đình chứ nhiều khi cuộc sống hả? Có cỡ nó không dám đi đâu. Mà không, chị với mấy đứa cháu. Đứa cháu thì nó tiện nít nhỏ để ham vui Đúng đó, không? nó chạy theo liền á. Nói thôi giờ lên tiệm của chú Coleman lên chụp một vài ảnh kỷ niệm để Tết đồ. Đó. Thì nó mừng lắm, nó chạy liền theo liền. Cháu nhỏ nhất của chị nhiêu tuổi? Cháu nhất là 9 tuổi rồi. 9 tuổi. Còn đứa lớn nhất, cháu lớn nhất? Lớn nhất đó là 20 tuổi rồi. Nó đi làm rồi, nó đi phụ quán gì đồ lên trên mạng đó. Dạ. Đó, rồi ok. Vậy tổng cộng chị mấy cháu? Mấy đứa cháu? 11 đứa. 11 đứa cháu. Trời ơi, 11 đứa cháu mà với chị vô làm sao? Đủ đội banh luôn á. Đúng không? 11 đứa là đủ đội banh luôn. Ồ, vui. Thôi giờ hình xui giờ thôi giờ để em lên kế hoạch trước nha. Em chọn cái ngày. Xong cái trên chị hôn mấy đứa nhỏ tới. Thứ nhất là 11 đứa cháu là lên cái chú Coleman cho mỗi bạn một bộ đồ hay một cái áo thun lưu niệm nha. Chắc mấy đứa nhỏ nó khoái lắm. Dạ. Mấy Lên- đứa lớn kia nó có Lên làm mỗi đứa một bộ đồ với bộ cái áo thun Sài Gòn Street hay là gì đó. Đó. Rồi với chị nữa. Đó, lên cado cho chị một bộ bà biết gì đó. Đó, đúng không? Làm một tấm ảnh gọi là tấm ảnh gia đình. An đứng gật chứ nhiều khi chưa chắc là nó có bao nhiêu năm rồi chưa chụp hình với vợ. Lâu lắm rồi. Thấy chưa? Đúng không? Chị đồng ý không? Có thưa quý khán giả là thật sự luôn, trong cuộc sống bây giờ rất nhiều người mình không để ý luôn. Chứ ngày xưa là lễ Tết là phải chụp tấm hình gia đình, đúng không? Phải tranh thủ để hình. Cho nên ngày xưa người ta hay lắm, chụp xong người ta rửa, người ta để rất là đàng nghiêm túc trên cái trong nhà. Và cái đó nó là một cái, thật ra cái bức ảnh nó làm cái cầu nối cho gia đình đó, tình thương tình cảm bây giờ không có luôn. Bận cơ đi kiếm cơm mưu sinh khổ quá, hoặc là bận công việc quá, cuối cùng cũng nhà giàu cũng vậy chứ đừng nói nhà nghèo. Bản thân mình cũng vậy luôn á, mỗi lần mà kêu đi chụp hình là không có thời gian đi chụp luôn. Rồi lúc mà có thời gian thì lại quải quá mệt, cuối cùng không chụp được. Cho nên thật ra mà tại trong cái thời điểm này mà kiếm được một cái bức ảnh gia đình hầu như là không ai là không có, hiếm có luôn đó. Mà mới hỏi anh An bảo vệ cũng vậy, rồi chị cũng vậy. Cho nên mình đã nghĩ ra một cái ý tưởng mà lúc đầu có nói với quý vị và các bạn, mình sẽ làm một cái chương trình là những bức ảnh biết nói. Mình sẽ đi tìm những cái người giống như chị nè, như chị Sáu này, như anh An này, những người rất là bình thường trong cuộc sống thôi, làm những cái nghề rất đổi bình thường, nhưng mà thật sự không có thời gian để có được một bức ảnh, và cũng không có điều kiện để tới studio để chụp cho mình một cái bức ảnh gia đình, một bức ảnh thiệt là đẹp để lưu giữ. Vậy thì chương trình này mình sẽ đặt nó cái tên những bức ảnh biết nói, đúng không? An rồi bữa nào anh mời An với bà xã với lại mấy đứa rồi? Dạ, em 2 đứa anh. 2 đứa hả? Dạ. 2 đứa vậy. Như vậy hả? Chết cha vậy mà sao chụp? 2 đứa ở chung em hả? Dạ, 1 đứa, em nuôi 1 đứa. À. Ôi chết cha, cái này xin lỗi. Ủa vậy đó, này chụp sao vậy? Đâu sao đâu ha, chụp với 2 đứa con đúng không? Lên chụp tấm hình với 2 đứa con. Đó, thấy không? Đó, những nhân vật rất gần mình mà giờ hỏi ra mới biết đó. Chị bán trái cây ngay trước cổng công ty mình là chị Sáu, chị Sứa. 11 đứa cháu, 3 đứa con. Mà cả gia đình chưa có lâu lắm rồi không bao giờ có một tấm ảnh nào mà gia đình luôn. Vậy ha. Dạ. Rồi vậy em nhờ chị giúp nha. Đó, và nếu cái chương trình này được phát động thì mình nghĩ đây là một cái chương trình rất ý nghĩa trong cái mùa cuối năm nè, Tết. Đó, thì Coleman Fashion sẽ hân hạnh đồng hành cùng chương trình này. Và cái studio trên đó mình có cái studio, chụp vô studio chụp đàng hoàng luôn. Có đồ đẹp luôn, có make up, có đồ chuyên nghiệp luôn. Chụp những cái bức ảnh giống như là để kỷ niệm. Rồi em sẽ có quà cho mấy đứa nhỏ nè, quà cho chị nè, mỗi người một bộ đồ nè. Rồi một cái phần một cái khoản tiền mặt nho nhỏ hỗ trợ với gia đình đi đó, một khoản tiền mặt nho nhỏ. Rồi ok ha chị ha. Dạ. Chị sắp xếp nha. Dạ. Chơi nha. Rồi
tìm được nhân vật đầu tiên mừng quá. Nhân vật thứ hai này hơi bể một chút. Giờ còn có mình, vợ không có sao chụp với hai đứa con. Thôi kiếm bà nào thế vô đỡ đi, tạm thế. Dạ quý vị và các bạn thân mến, mọi người nếu mọi người thấy ý tưởng này hấp dẫn thì mọi người thật ra cũng không có gì là ghê gớm hết. Cuộc sống mình đôi lúc chúng ta cần những cái đơn giản như vậy thôi, những khoảnh khắc giữ lại những khoảnh khắc gia đình, lưu giữ một cách đơn giản. Mình hy vọng rằng những bức ảnh biết nói sẽ làm cái câu chuyện đó một cách rất là nghiêm túc, một cách rất là đời thường, một cách rất là dễ thương, gần gũi, chân thật. Làm sao để hàn gắn, mình mong rằng những cái bức ảnh biết nói mà trong cái chương trình này của mình sẽ giúp giữ được cái không khí cho gia đình hàn gắn. Tại vì hẹn cả nhà đi chụp hình là cũng là cả một câu chuyện, rồi gia đình có người này nắm dắt díu người kia là hẹn tới hẹn lui, nó cả một cái quá trình nó mới gom lại được chứ cũng không đơn giản. Và chính những cái khoảnh khắc đó làm cho chúng ta có những cái khoảnh khắc sum họp gia đình rất là yêu, rất dễ thương, mà những cái khoảnh khắc như vậy nó đang rất là thiếu trong cái cuộc sống hiện đại bây giờ. Tất bật đi kiếm cơm không có thời gian, lấy gì đâu mà thời gian đi chụp hình, không vậy ha. Nhưng mà nhiều lúc nó vậy nó làm cho cuộc gia đình mình nó ấm áp hơn. Đôi lúc có những cái việc cho nhỏ thôi nhưng mà mình hay xem thường lắm, nhưng mà cuối cùng là rất là hay. Ông bà mình ngày xưa cũng vậy á, đơn giản những cái ngày cứ lễ Tết nào bắt phải chụp nguyên cái tấm hình giống như hình gia phả vậy đó. Mà thật sự đó là những cái, mình nghĩ đó là những cái hoạt động mà nó mang tính văn hóa và cộng đồng rất là cao. Không biết tại sao thời điểm này gần như biến mất. Mình sẽ cố gắng làm một chút xíu gì đó để giữ lại những khoảnh khắc đẹp đẽ, ấm áp của những gia đình, của những người thân với nhau. Quý vị các bạn ủng hộ nha.